Xin kính chào quý vị khán giả đang có mặt tại hội trường ngày hôm nay. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Hoàng Hoài Phương. Ngay bây giờ thì mình cảm thấy rất là hào hứng và rất là mong muốn để chia sẻ cái câu chuyện của mình đến với mọi người. Cái hành trình của mình đến với lịch sử, cái hành trình biến lịch sử, biến đam mê lịch sử của mình trở thành di sản của tương lai. Giữa muôn vàn lựa chọn, có bao giờ bạn băn khoăn rằng mình nên chọn giữa tự nhiên hay xã hội, giữa truyền thống hay hiện đại, giữa đam mê hay quy chuẩn? Như tựa sách của giáo sư Phan Văn Trường thì có bao giờ bạn cảm thấy mình đang sống một đời như kẻ tìm đường, loay hoay giữa muôn vàn lựa chọn mà không biết đâu là đúng hay sai? Và giới trẻ của chúng ta đang sinh ra và lớn lên trong một xã hội công nghiệp, nơi mà ta phải đối mặt với rất nhiều thắng đo của cuộc đời, rằng chúng ta phải chọn ngành đúng, chọn nghề ổn và phải có một con đường thật thành công. Và những điều đó đã khiến ta lầm tưởng rằng chúng ta phải bước đi thật là chuẩn mực mới có thể tiến gần hơn với hạnh phúc, gần hơn cái giá trị của sự sống. Nhưng rồi bạn quay đi quẩn lại và nhận thấy rằng mình đang đánh mất chính mình, và thay vì hiểu bản thân thì bạn lại cố để sống vừa với quy chuẩn. Mình cũng không nằm ngoài vòng xoáy đó. Đã có nhiều lần mình tự hỏi là liệu bản thân mình có đang đi lệch hướng hay không, khi mà đam mê của mình không được tô đậm bằng hai chữ rực rỡ. Và rồi thứ khiến mình dừng lại đó chính là một cảm giác rất thật, cảm giác khi được chạm vào lịch sử, cảm giác được chạm vào trái tim của mình. Đến cuối cùng thì mình nhận ra rằng đam mê là để tìm thấy mình giữa muôn vàn lựa chọn, chứ không phải để đánh mất chính mình trong vòng xoáy của danh vọng và cám dỗ. Mình đến với lịch sử không phải là bằng một cách khóa khác biệt, mà là một cái duyên rất là đẹp đẽ. Từ năm mình 11 tuổi thì mình đã rất say mê và đắm chìm vào các cái trang lịch sử hào hùng của dân tộc, kể về các cuộc kháng chiến, các cuộc khởi nghĩa, hay là nói về các cuộc đời và sự nghiệp của các vị anh hùng và hào kiệt của dân tộc. Và rồi, nhưng mà mình nghĩ rằng là nếu mà nói khoảng thời gian đó được ví như là một ngọn lửa, thì có lẽ mới chỉ xuất hiện những cái tia sáng đầu tiên và mọi thứ hãy còn trong trứng nước. Và bước ngoặt thực sự của mình có lẽ là khi những giọt nước mắt đầu tiên rơi. Mình vẫn nhớ rất rõ ngày hôm ấy, cái ngày mà mình thực sự rung động về lịch sử. Trong cái không gian trầm mặc của Bảo tàng Hồ Chí Minh, mình đứng trước tường Bác và đứng trước cả cái kỷ vật cũ, thì không biết từ bao giờ mình khóc. Nghe có vẻ là thật đấy, nhưng mà mình cho đó là những cái cảm xúc chân thật nhất trỗi dậy. Lần trước khi mà mình tham gia bảo tàng thì mình chỉ đơn thuần là cảm nhận mọi thứ bằng mắt. Nhưng mà lần trở lại này, mình đã đem theo một cái hành trình đọc, hiểu và đồng cảm. Mình tìm tòi và học hỏi những cái cuốn sách viết về Bác, viết về cái tuổi trẻ đầy mất mát, gian khổ và cái cống hiến, cái khát vọng mang độc lập vượt đại dương của Bác. Và rồi khi mình nhìn thấy tượng Bác thì mình vô thức soi lại cái bản ngã bên trong bản thân, rằng lúc Bác trạc tuổi mình thì Bác đã phải đối mặt với những cái mất mát, những cái đau thương như thế, nhưng mà Bác vẫn có cái khát vọng, cái đam mê muốn cống hiến cho đất nước, cho Tổ quốc. Và mình cảm thấy rất là ngưỡng mộ Bác, và đôi lúc thì mình cũng có một chút gì đó cảm thấy hổ thẹn ở trong lòng. Và lúc đó thì lịch sử đã không còn chỉ là ở trên những trang sách, mà nó đã rất sống động và dường như đã xuất hiện trước mắt mình và bước thẳng vào trái tim mình, thổi bùng lên cái ngọn lửa nhiệt huyết, ngọn lửa khát vọng muốn cống hiến của cái tuổi trẻ và của một cái lẽ sống nhân văn. Lịch sử đối với mình là một cái ngọn lửa đã thường trực ở trong tâm trí. Vào những ngày cuối cấp 2, mình đã ôm nguyện vọng là sẽ thi chuyên sử quốc học. Và rồi mình vấp phải sự phản đối rất là mãnh liệt từ ba mẹ. Ba mẹ mình cho rằng tại sao con lại chọn chuyên sử, sao không chọn các môn khác? Con có thể chọn các môn phù hợp hơn mà, hợp thời hơn mà, kiếm được nhiều tiền hơn mà. Và khi mà đối diện với những cái định kiến như vậy thì cái nỗi buồn cứ dai dẳng, cứ đeo bám mình mãi. Mà thay vì mình chọn cãi lại ba mẹ thì mình đã muốn sử dụng hành động của mình để chứng minh. Mình âm thầm lặng lẽ điền nguyện vọng vào chuyên sử quốc học và âm thầm lặng lẽ cố gắng để chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới. Thật sự mà nói thì cái hành trình đó của mình là những ngày tháng rất là cô đơn, bởi vì mình phải vừa học mà vừa phải đấu tranh với cái cảm giác tủi thân, khi mà cái niềm yêu, niềm tin của mình không được ai ủng hộ, không được chia sẻ với ai. Nhưng mà mình cho rằng những cái khó khăn đó chính là động lực khiến mình cố gắng mỗi ngày. Và bởi vì mình muốn chứng minh cho ba mẹ và mọi người rằng
Niềm yêu lịch sử của mình không phải là nhất thời và đam mê của mình cũng có giá trị, mặc dù nó không mang cái dáng vẻ rực rỡ như các cái lĩnh vực thời thường khác. Và đến cuối cùng thì nguyện vọng của mình cũng đã được hoàn thành và mọi nỗ lực của mình đều được đền đáp. Tuy nhiên thì mình coi cái kết quả đó không chỉ là một cái đích đến mà còn là một cái lời khẳng định cho cái niềm yêu, niềm tin của mình, và đó là một cái lựa chọn nghiêm túc và đầy yêu thương của mình dành cho cái hành trình theo đuổi lịch sử. Đối với mình thì lịch sử không chỉ là nơi ghi dấu những gì đã trải qua mà là còn là tấm gương phản chiếu cách ta sống và cách ta đối diện với hiện tại. Có một câu nói mà rất hay, mình cực kỳ tâm đắc, đó là lăng kính cá nhân chính là điều phân biệt giữa người tìm ra cơ hội và người nhìn thấy thách thức. Khi mà mình tìm hiểu về công cuộc đổi mới ở Việt Nam vào năm 1986 thì mình không chỉ thấy đó là một giai đoạn lịch sử mà mình còn thấy một tinh thần dám nhìn thẳng vào khủng hoảng, tinh thần dám chấp nhận rằng những cái lối mòn cũ đã không còn phù hợp nữa, và tinh thần dám thấy mình chuyển mình để thích nghi và tồn tại. Trong cái bối cảnh mà đất nước ta đang gặp những cái khủng hoảng sâu sắc về mặt kinh tế và xã hội thì Đảng và Nhà nước đã đưa ra những cái chính sách và những cái đường lối rất là đúng đắn, phù hợp, linh hoạt, sáng tạo và cũng cực kỳ táo bạo để mà đưa đất nước ta vượt qua những cái khó khăn, thoát khỏi nguy cơ bị tụt hậu. Và giờ đây thì Việt Nam đang bước vào cái kỷ nguyên vương minh của dân tộc, khi mà những cái thành tựu của ta đang ngày càng phát triển đi lên, gắn bó với khoa học và công nghệ. Và mình đã tự hỏi, nếu cả một dân tộc, một cái đất nước mà cũng có thể đổi mới để vượt qua khó khăn, để vượt qua thách thức, thì mỗi cá nhân của chúng ta cũng cần phải có một cái tư duy linh hoạt, sáng tạo và dám thay đổi mình để phù hợp với thời đại. Và lịch sử đã dạy cho mình những điều như vậy. Mình từ khi mà mình thấu hiểu những cái kiến thức đó thì mình đã để ý hơn cách mà mình vượt qua những khó khăn, thách thức. Khi mà mình bắt đầu cảm thấy bản thân mình chững lại hay là gặp những vướng mắc nào đó, kể cả trong cuộc sống thường ngày hay là học tập, thì mình đã bắt đầu có những suy nghĩ như: ôi, đây có phải là lúc mình nên chuyển mình không? Đây có phải là lúc mình đổi hướng sang một hướng khác hay là vẫn tiếp tục? Và từ đó thì mình bắt đầu sống chậm lại, để ý tới cảm xúc của cá nhân mình hơn và bắt đầu phản ứng với mọi điều một cách rất là linh hoạt và một cách có ý thức hơn. Và lịch sử theo cách đó đã dạy mình những điều như vậy. Những cái điều mà chúng ta thường nghĩ là chỉ có ở mức độ cấp quốc gia, cấp dân tộc, như là đổi mới, như kiên cường, như linh hoạt, thì thực chất vẫn rất cần thiết ở mức độ cá nhân từng con người. Nếu mà mỗi cá nhân chúng ta có một cái tư duy linh hoạt và dám thay đổi, chuyển mình để phù hợp với những cái điều đang chuyển biến trong một cái xã hội vận động phức tạp như hiện nay, thì dù cho bước đi có chậm đến đâu thì mỗi ngày chúng ta vẫn đang tiến lên. Và bởi lẽ thì lịch sử luôn thi thầm cho hiện tại những bài học kinh nghiệm rất là quan trọng, miễn là chúng ta sẵn lòng lắng nghe. Và nếu như chúng ta bỏ bê, khinh thường quá khứ, lịch sử, thì sẽ để lại những cái hệ quả vô cùng to lớn. Và có một câu của nhà văn Gan Gia Tốt đã từng nói mà mình rất tâm đắc rằng: nếu anh bắn vào quá khứ bằng súng lục thì tương lai sẽ bắn vào anh bằng đài bác. Niềm yêu thương lịch sử của mình từ chỗ những đốm lửa dần phát triển và trở thành đam mê, rồi bắt đầu trở thành hành động. Mặc dù mình đã vướng phải những cái hoài nghi và những cái khó khăn, và tuy nhiên thì đến cuối cùng mình phải thật lòng thành thật với bản thân rằng cái hành trình theo đuổi lịch sử của mình không phải là vì nó an toàn, không phải là vì nó dễ đạt thành tích, mà đó là những cái gì mình yêu, những gì mình đọc, những gì mình cảm nhận được. Mình thấy sự mất mát, sự đau thương, nhưng mình cũng thấy sự hy vọng và cái khát khao giữa mình thay đổi để khát vọng, để sống và tồn tại. Và giữa một cái xã hội vận động khó lường hiện nay, thì nếu mà mình được chọn một thứ mà dạy mình cách sống thì mình sẽ chọn đó là lịch sử. Và rồi mình quyết tâm và quyết định tham gia cả cái đội tuyển học sinh giỏi. Mặc dù mình biết là sẽ có nhiều khó khăn khi mà mình phải đối mặt với cái khối lượng kiến thức rất là đồ sộ, và dù mình mất hàng giờ, hàng ngày cũng khó có thể nắm được một bài học, nhưng mà mình tin rằng thành tựu không phải là đích đến cuối cùng, mà bởi vì tham gia đội tuyển chính là một cách để mình đến gần hơn với thứ mình yêu. Mình rất là yêu những ngày mà mình ngồi nghe thầy cô giảng bài, hay là những đêm buổi tranh luận với bạn bè, hay là việc lần theo dấu vết trong các cái tư liệu nhỏ. Với mình thì đó cũng là một cái điều hạnh phúc. Và mình tin rằng nếu bạn cảm thấy hạnh phúc trong từng bước đi thì bạn sẽ ngày càng bước vững chắc hơn và bước xa hơn.
Trong cái cuốn sách Một đời như kẹp tìm đường của giáo sư Phan Văn Trường có một thông điệp cho rằng lộ trình đúng không phải là thành công tạo ra hạnh phúc, mà chính hạnh phúc mới tạo ra thành công. Hướng đi không nhất thiết đưa đến hạnh phúc, mà chính hạnh phúc mới chỉ đường cho chúng ta đi. Mình biết rằng là tìm thấy một cái đam mê, một cái điều mình yêu là không dễ. Nhưng nếu bạn đã tìm thấy nó rồi và quyết tâm theo đuổi những cái đam mê, niềm yêu của mình, không phải là vì ganh đua, không phải là vì thương mại, thì đó là một cách để vừa hạnh phúc, vừa thành công. Và trong một cái xã hội, một cái thế giới vận động theo hướng khó ai có thể dự đoán trước được, thì mình nghĩ rằng là nếu bạn đủ vững chãi, đủ giỏi giang ở một lĩnh vực, một khía cạnh nào đó, dù nó là truyền thống đi chăng nữa, thì bạn vẫn sẽ có một cái chỗ đứng riêng của mình. Và khi mà bạn thật lòng với giá trị mà mình tin, bởi vì mình nghĩ rằng, mình tin rằng điều đó sẽ đóng góp cho bản thân và cho cả cộng đồng, thì niềm tin đó sẽ tạo ra ánh sáng, tuy không chói lóa nhưng đủ để soi đường cho chúng ta đi. Có một khoảng thời gian là mình được trực tiếp chỉ dạy về lịch sử cho các em nhỏ. Nó chỉ là những cái kiến thức đơn giản thôi, những kiến thức truyền thống nhất. Nhưng mà mình đã thấy trong mắt các em sự yêu thích và sự vỡ lẽ. Lúc đó thì mình nhận ra rồi rằng là tương lai của mình dù có nhiều ẩn số và cái đam mê của mình không vạch ra một cái bản kế hoạch chi tiết về nghề nghiệp cho tương lai, nhưng mình đang đi đúng hướng. Và đam mê của mình chính là cái chỗ dựa vững chắc nhất để mình không đánh mất mình, sống thật với lòng mình nhất, và không bao giờ bị ở những người khác đánh giá hay là coi thường. Và mình tin rằng là nếu bạn thực sự đam mê và muốn theo đuổi nó thì hãy cứ dũng cảm, vì biết đâu đó là cái con đường mà bạn thuộc về. Để có ngày hôm nay thì không chỉ dựa vào cái nội lực, mà mình còn được tiếp sức từ những cái hậu phương vững chãi. Mình rất là may mắn khi có gặp được những người thầy cô rất là tuyệt vời. Họ không chỉ vững vàng về mặt kiến thức, mà còn là người đồng hành luôn bên cạnh để mà ủng hộ sâu sắc mình. Khi mà mình cảm thấy hoang mang nhất, tuyệt vọng nhất, thì họ chính là người nhắc nhở tại sao mình lại ngồi ở đây. Gia đình của mình thật sự là ban đầu là ba mẹ vẫn không hiểu cái lựa chọn của mình và kịch liệt phản đối. Nhưng mà khi chứng kiến cái quá trình mình nỗ lực bền bỉ như vậy, thì ba mẹ mình đã không còn hỏi những câu như là tại sao con lại chọn học sử nữa, mà mẹ mình lại bắt đầu âm thầm ủng hộ, âm thầm lắng nghe và giúp đỡ mình. Chính cái niềm tin yêu và thương mong ấy của ba mẹ, của thầy cô, của bạn bè là cái động lực to lớn nhất, vững chắc nhất khiến mình bước đi trên cái con đường tương lai phía sau. Và mình nghĩ là việc mình chuyển niềm từ sự nghi hoặc đến niềm tin đối với ba mẹ chính là cái thành tựu lớn nhất của mình. Không phải là những cái tấm bằng khen, những tấm bảng điểm hay là những cái con giải nhất nhì các huy chương, mà chính cái sự tin tưởng và cái niềm yêu thương của ba mẹ, cái sự trông cậy vào mình chính là cái thành tựu lớn nhất mà có lẽ bây giờ mình đã đạt được. Và mình từng nghĩ rằng theo đuổi lịch sử là một cái lựa chọn rất là khác biệt so với mọi người. Nhưng mà sau khi mình tìm hiểu sâu thì mình nhận ra rằng đam mê lịch sử chỉ là một phần của đam mê lớn hơn, đam mê của con người. Bởi vì lịch sử là ký ức tập thể của con người, có cả niềm vui, nỗi buồn, sự mất mát, nhưng có cả khát vọng, những cái vết thương đã được chữa lành. Và lịch sử sẽ thi thầm cho chúng ta những bài học kinh nghiệm rất là đắt giá. Và trong một cái xã hội hiện nay, khi mà mọi thứ đang được gắn nhãn giá trị bằng tiền tài, bằng tốc độ, bằng độ nổi tiếng, thì việc theo đuổi một cái ước mơ, một cái đam mê mà không được tung hô thì có lẽ coi là thiếu thực tế. Nhưng chính cái sự thiếu thực tế đó đã khiến cho chúng ta trở nên người hơn bao giờ hết, sống đúng với lòng mình hơn bao giờ hết. Và việc mà theo đuổi một cái đam mê không được tung hô không phải là một cái cuộc săn tìm vinh quang, mà đó chính là một cái hành trình để mà tự tìm mình, để tự trưởng thành và có cái khát vọng cống hiến. Và việc yêu thích lịch sử, mến trọng lịch sử không phải là yêu thích cái sự cổ hủ, mà chính là một cái cách để sống có chiều sâu hơn. Bởi vì bạn sẽ biết cách trân trọng, biết ơn những gì mình đang có, và quan trọng hơn hết là biết mình là ai trong thế giới này, với một cái trái tim đầy yêu thương và khát vọng được cống hiến. Và nếu mà bạn đang có một cái tình yêu, một niềm đam mê chưa được gọi tên,
một cái con đường không đông người bước thì đừng vội quay đầu, hãy dũng cảm bước tiếp. Bởi vì có lẽ đó là nơi mà các bạn thuộc về. Và hãy dũng cảm theo đuổi cái ước mơ, theo đuổi cái đam mê của mình. Không phải là vì để nổi bật, không phải là để làm vừa lòng người khác, mà là để là chính mình và sống một cuộc đời sâu sắc và thật ý nghĩa. Mình xin cảm ơn.